Sau khi La Phong vượt qua tầng thứ 13 của Thông Thiên Kiều, tin tức này đã lan truyền với tốc độ kinh ngạc. Chỉ trong vòng nửa giờ, nó đã lan khắp mọi ngóc ngách. Tuy nhiên, nhân vật trung tâm của cơn bão này, La Phong, lại tỏ ra vô cùng bình tĩnh. Vừa mới tạo nên kỳ tích, La Phong không hề hưng phấn hay kích động. Trên đường đến phủ thành chủ, anh đột nhiên dừng bước và đưa ra một quyết định. Anh nhận ra rằng những lĩnh ngộ thu được từ việc liên tục vượt qua 6 tầng Thông Thiên Kiều vừa rồi cần được sắp xếp và hệ thống lại ngay lập tức. Vì thế, anh từ bỏ kế hoạch lập tức tham ngộ Cửu Vũ Hỗn Độn Bia, quay người trở về nơi tu luyện của mình. Trong mỗi trận chiến ở Thông Thiên Kiều, La Phong đều giao đấu với đối thủ hàng chục hiệp, tỉ mỉ quan sát cách đối phương thi triển diễn thần binh. Những phong cách chiến đấu khác biệt này đã đem đến cho anh rất nhiều cảm hứng mới. Trở về đỉnh mái nơi tu luyện, La Phong ngồi xếp bằng, bắt đầu cẩn thận suy ngẫm từng trận chiến một. Để tránh bị quấy rầy, anh thậm chí còn tắt chức năng nhận tin của mạng vũ trụ ảo, đắm chìm trong dòng suy tư của chính mình, hoàn toàn không hay biết về cơn sóng dữ đang dậy lên bên ngoài vì mình. Cùng lúc đó, tại Lôi Thần Đảo trong mạng vũ trụ ảo, bên trong điện thờ của Cửu Kiếm Tôn giả, một cuộc thảo luận về La Phong đang được tiến hành. Vị vương bất tử cấp phong vương mạnh nhất dưới trướng Cửu Kiếm, Vương Long Ngọc, đang sốt ruột kiến nghị với Cửu Kiếm Tôn giả. Ông nhấn mạnh rằng La Phong là thiên tài tuyệt thế hàng trăm triệu kỷ nguyên mới có một, chắc chắn sẽ thu hút vô số tôn giả vũ trụ và quốc chủ vũ trụ tranh nhau thu nhận làm đệ tử. Nếu không hành động kịp thời, rất có thể sẽ bỏ lỡ cơ hội tốt. Cửu Kiếm Tôn giả tất nhiên hiểu rõ giá trị của La Phong. Ông biết rõ rằng Ba Lan, người cùng thời gian tu luyện với La Phong, mới chỉ vượt qua tầng thứ 8 của Thông Thiên Kiều, trong khi La Phong đã vượt tầng 13, thực lực vượt xa Ba Lan. Thật ra, Cửu Kiếm Tôn giả đã sớm hành động, ông đã gửi email cho La Phong, nhưng mãi vẫn chưa nhận được phản hồi. Thì ra, La Phong đã tắt chức năng nhận tin từ mạng vũ trụ ảo, vừa tránh đắc tội bất kỳ ai, vừa tranh thủ thời gian cho bản thân, đợi khi mở lại nhận tin sẽ từ vô số lời mời chọn ra người phù hợp. Vương Long Ngọc không khỏi thở dài về sự xảo quyệt của La Phong, nhưng Cửu Kiếm Tôn giả lại chẳng lấy làm lạ, thậm chí còn tự tin rằng với tư cách là tôn giả trực thuộc của La Phong, khi nhận được hàng loạt thư mời, La Phong hẳn sẽ tìm đến ông đầu tiên. Sóng gió do La Phong vượt qua tầng 13 Thông Thiên Kiều gây ra không chỉ khiến tầng cao của công ty vũ trụ ảo chấn động, mà ảnh hưởng của nó còn lan đến cả các dị tộc. Trong khe không gian thuộc tinh vực của vũ trụ quốc Hoang Mãn, một thần quốc đồ sộ lặng lẽ hiện diện. Đây chính là sào huyệt của tổ chức ngầm tộc Côn Trùng. Bên trong thần quốc, một dãy núi cao hơn triệu km vươn thẳng lên trời. Trên đỉnh núi, một thần điện cao 10 vạn km tỏa ánh vàng rực rỡ. Bên trong thần điện, loài người và chiến sĩ tộc Côn Trùng dường như chung sống hài hòa, nhưng thật ra đầy rẫy mưu mô. Một người khoác áo choàng vàng vội vàng xông vào tầng cao nhất của thần điện, phá vỡ sự yên tĩnh nơi đây. Hơn vạn chiến sĩ bất tử của tộc Côn Trùng gầm lên giận dữ, cảnh cáo kẻ xông vào không phép. Từ sâu trong thần điện, một giọng nói dịu dàng nhưng đầy uy nghi vang lên, hỏi xem có chuyện gì quan trọng. Người áo vàng cung kính bẩm báo với tổ mẫu tộc Côn Trùng cao mười mấy km rằng thiên tài loài người La Phong chỉ trong vài trăm năm ngắn ngủi đã vượt qua tầng 13 Thông Thiên Kiều. Phải biết rằng tầng 10 của Thông Thiên Kiều đã là trình độ của thần linh bất tử bình thường. Thực lực của La Phong hiện tại đã ngang hàng với các chiến binh bất hủ mạnh mẽ. Người áo vàng còn nhấn mạnh rằng thiên tài cùng thời Ba Lan cũng mới chỉ vượt tầng 8. So sánh với nhau, La Phong đích thực là thiên tài hiếm thấy hàng triệu kỷ nguyên mới có một, sánh ngang với Kha Đế năm xưa. Cao tầng của tộc Côn Trùng rất rõ, năm đó để giải quyết Kha Đế đã phải trả giá cực lớn, nay đối mặt với mối đe dọa như La Phong, thực lực hiện tại của tổ chức là hoàn toàn không đủ. Vì vậy, tộc Côn Trùng liệt La Phong vào danh sách mối đe dọa hàng đầu, quyết định báo cáo lên tộc nội, tìm kiếm sức mạnh lớn hơn để loại trừ mối họa này. Ở một đầu xa xôi khác của vũ trụ, trong một thần quốc bị bao phủ bởi dòng khí đen, cũng đang diễn ra một cuộc đối thoại căng thẳng. Một thân ảnh chìm trong hắc vụ quỳ rạp trước một thân hình vĩ đại được tạo nên từ nham thạch đen, bao quanh là lửa đỏ sẫm, báo cáo tình hình liên quan đến La Phong. Khi biết La Phong hiện đang ở thánh địa loài người, Hỗn Độn Thành, được thành chủ Hỗn Độn trấn giữ, chủng tộc thần bí kia hiểu rằng hiện tại không thể ra tay được, chỉ có thể hy vọng sau khi La Phong trở thành giới chủ, tiến ra chiến trường ngoài vũ trụ, lúc đó mới tìm được cơ hội. Còn trong một thần quốc khác, nơi lơ lửng một khối lập phương tinh thể khổng lồ, người đàn ông ngồi trên ngai vàng xanh biếc, có diện mạo giống như con người, giữa trán còn có một con mắt màu vàng kim, cũng đã nhận được tin tức về La Phong. Hắn nhanh chóng phân tích ra rằng tộc Côn Trùng, yêu tộc, cơ giới tộc chắc chắn đều muốn trừ khử La Phong. Nhưng nếu cử vũ trụ tôn giả ra tay sẽ bị các cường giả siêu cấp của nhân loại trả thù, nếu cử thần bất tử ám sát thì xác suất thành công lại quá thấp. Hắn quan sát tất cả với vẻ đầy hứng thú, thậm chí còn mong các chủng tộc đỉnh cao vì La Phong mà đánh nhau càng thảm liệt càng tốt. Cứ như vậy, tin tức về thiên tài tuyệt thế La Phong của nhân loại xuất hiện giống như một tảng đá lớn rơi xuống mặt hồ yên tĩnh. Chỉ trong một ngày ngắn ngủi đã dấy lên sóng gió khắp các tộc trong vũ trụ. La Phong kết thúc thời gian phản tỉnh, nhận ra đã đến lúc phải đối mặt với lời mời của các cường giả bên ngoài. Anh gọi Ba Tháp đến để mở mạng lưới vũ trụ ảo nhận tin. Chỉ trong chớp mắt, các thông báo email và yêu cầu gọi đến tới tấp,
Với 392 email và 13 yêu cầu đàm thoại, ngay cả anh cũng phải kinh ngạc. Dù đã lường trước rằng vượt qua tầng 13 Thông Thiên Kiều sẽ gây chấn động, nhưng khi đối mặt với tình hình này vẫn không khỏi thấy choáng ngợp. Đa phần email đến từ các vũ trụ tôn giả, tổng cộng có 322 người, cùng với các lời chào từ thần bất tử và bạn bè. La Phong nhanh chóng lướt qua, giữa những dòng chữ là sự tha thiết và thành ý của các tôn giả khi muốn thu nhận đệ tử. Bởi trong thế giới tu luyện, thiên tài xuất hiện một lần trong hàng triệu kỷ nguyên là vô cùng hiếm hoi. Nếu có thể thu nhận làm đệ tử, thì dù là nguồn trợ giúp trong tương lai hay sự an toàn từ tình nghĩa thầy trò đều vô cùng giá trị. Suy nghĩ một lát, La Phong quyết định trước tiên đến thăm sư phụ mình, Chân Diễn Vương. Bước vào phủ đệ của Chân Diễn Vương, ông dường như đã dự đoán trước, cười nói về việc nhiều tôn giả gửi lời mời. Chân Diễn Vương phân tích rằng với thiên phú của La Phong, tương lai ít nhất cũng đạt đến đỉnh phong Phong Vương, thậm chí có hy vọng trở thành vũ trụ tôn giả. Đó chính là lý do khiến các cường giả tranh nhau thu nhận đệ tử. Trong hành trình tu luyện dài đằng đẵng, tình nghĩa thầy trò giống như sợi dây gắn kết bền chặt, không chỉ là truyền thụ kỹ năng mà còn là điểm tựa lẫn nhau. Khi được hỏi sẽ chọn ai, La Phong lộ vẻ do dự. Chân Diễn Vương liền khuyên bảo rằng trên con đường tu luyện, nhiều sư phụ sẽ mang lại kiến thức và kinh nghiệm đa dạng, đặc biệt là với thiên tài như La Phong. La Phong thẳng thắn nói rằng mình không biết nên chọn ai. Thật ra trong lòng anh đã nghiêng về việc bái Thiên Thực Cung chủ làm thầy, chỉ là Thiên Thực Cung chủ chưa gửi email. Hơn 300 tôn giả khác dù có giới thiệu bản thân trong thư, nhưng những lời tự khen khiến anh khó hoàn toàn tin tưởng. Đúng lúc then chốt, Chân Diễn Vương đề cử Hỗn Độn Thành chủ cho La Phong. Hỗn Độn Thành chủ trấn giữ thánh địa nhân loại, Hỗn Độn Thành, sức mạnh khiến các cường giả dị tộc không dám xâm phạm, có địa vị cực kỳ quan trọng trong vũ trụ. Tuy Hỗn Độn Thành chủ không trực tiếp gửi thư cho La Phong nhưng đã phái người thông báo cho Chân Diễn Vương rằng có ý thu nhận La Phong làm đệ tử ghi danh. Chân Diễn Vương giải thích, với thực lực hiện tại của La Phong, chưa đủ tư cách làm đệ tử thân truyền của Hỗn Độn Thành chủ, vì đệ tử thân truyền của ông phần lớn là tôn giả vũ trụ. Chân Diễn Vương còn tiết lộ, Hỗn Độn Thành chủ lưu giữ hỗn độn bia vũ trụ, xếp thứ 2 trong số 52 tấm hỗn độn bia, chỉ sau hỗn độn bia cự phủ do sáng tổ cự phủ lưu lại. Điều đó khiến La Phong nhận ra Hỗn Độn Thành chủ là một trong 3 đỉnh cao của nhân loại. Dù chỉ là đệ tử ghi danh, nhưng nếu thể hiện xuất sắc, tương lai vẫn có cơ hội trở thành đệ tử thân truyền. Hơn nữa, có Hỗn Độn Thành chủ làm chỗ dựa, thì nội bộ nhân tộc cũng không ai dám tùy tiện gây chuyện. Sau khi cân nhắc, La Phong quyết định bái Hỗn Độn Thành chủ làm sư phụ. Chân Diễn Vương nhắc nhở cần phải thông báo với vị tôn giả quản lý trực tiếp, Cửu Kiếm tôn giả. Tại không gian riêng của Cửu Kiếm tôn giả, khi ông biết được tin, dù cảm thấy bất lực nhưng không thể cản trở. Bởi vì Hỗn Độn Thành chủ là người quyền lực nhất trong công ty vũ trụ ảo, đệ tử ghi danh của ông còn có địa vị cao hơn cả đệ tử thân truyền của tôn giả. Sau khi nhận được sự đồng ý của Cửu Kiếm tôn giả, với lòng kính trọng và mong đợi, La Phong bước ra khỏi phủ đệ của Chân Diễn Vương, hướng về phía tòa phủ thành chủ nguy nga phía xa. Cổng lớn phủ thành chủ Hỗn Độn Thành luôn mở, người ra vào tấp nập, nhưng nội phủ được canh giữ nghiêm ngặt do các thần bất tử trấn giữ. Là người đứng đầu công ty vũ trụ ảo, Hỗn Độn Thành chủ có địa vị siêu nhiên, đến mức ngay cả các hộ vệ canh cổng cũng vô cùng kiêu ngạo, dám không để mặt cả các tôn giả vũ trụ. La Phong vốn quen thuộc đường đi trong phủ thành chủ, nhưng lần này khi đến nơi vẫn bị vệ binh nội phủ chặn lại. Chỉ khi biết hắn được Hỗn Độn Thành chủ triệu kiến, thái độ của họ mới dịu lại. Bước vào nội phủ, La Phong gặp Quý Nhất tôn giả, người được Hỗn Độn Thành chủ phái đến đón và yêu cầu gọi là nhị sư huynh. Quý Nhất tôn giả nhắc nhở La Phong rằng Hỗn Độn Thành chủ có 3 phân thân, trong đó phân thân trấn thủ Hỗn Độn Thành là chủ sát phạt, tuyệt đối phải cung kính. Băng qua sân viện, La Phong cùng Quý Nhất tôn giả bước vào hỗn độn hư, nơi giống như tàn tích sau một trận đại chiến đỉnh cao, xác chết khắp nơi, tỏa ra khí tức khiến người ta rợn người. Không xa phía trước, một tồn tại cao 3 mét, khoác chiến giáp đỏ sẫm, có đuôi vảy giáp và sừng đỏ rực xuất hiện, chính là Hỗn Độn Thành chủ. Chỉ một ánh nhìn thoáng qua, linh hồn La Phong liền run rẩy dữ dội, như thấy được vô số quy tắc vũ trụ, cảm nhận rõ ràng rằng Hỗn Độn Thành chủ chính là hiện thân của quy tắc, một cảnh giới khiến người ta kinh hoàng. Ánh mắt ông ta như đuốc, dường như nhìn thấu mọi thứ của La Phong, biết rõ hắn đã vượt qua Thông Thiên Kiều, lĩnh ngộ bản chất không gian và ý cảnh tượng thú thần. Điều này khiến La Phong vừa hoảng hốt vừa thầm mừng vì phân thân ma sát tộc vẫn được giấu rất kỹ. Hỗn Độn Thành chủ hỏi La Phong có nguyện ý trở thành ký danh đệ tử không, và La Phong lập tức đồng ý. Sau đó, ông ta đưa ra một khảo nghiệm, biết rằng Chân Diễn Vương đã giúp La Phong đổi được phần thượng của Diễn Thần Thất Biến, lại xét thấy hắn có thiên phú dung hợp quy tắc, nên cho thời hạn 3.000 năm. Trong 3.000 năm tại Hỗn Độn Thành, nếu La Phong luyện thành tầng thứ nhất của Diễn Thần Thất Biến, ông ta sẽ thu nhận làm thân truyền đệ tử. Tuy nhiên, Diễn Thần Thất Biến là bí điển cực khó, đặc biệt tầng đầu tiên, ngay cả vũ trụ tôn giả cũng khó luyện thành. Vậy mà Hỗn Độn Thành chủ chỉ cho La Phong 3.000 năm, rõ ràng là một thử thách khổng lồ. Thế nhưng, ngay cả La Phong cũng không ngờ rằng chỉ trong 800 năm, hắn đã luyện thành tầng đầu tiên của Diễn Thần Thất Biến. Lần nữa tiến vào nội phủ Hỗn Độn Thành chủ, các thần linh bất hủ canh gác cũng không ngăn cản mà để hắn đi thẳng vào. Cách đối đãi kỳ lạ khiến mọi người thầm đoán rằng cường giả trẻ tuổi này có thể
đã trở thành thân truyền đệ tử của Hỗn Độn Thành Chủ. Lúc này, mang theo niềm vui tu luyện thành công, La Phong bước vào Hỗn Độn Hư, nơi Hỗn Độn Thành Chủ đang ngồi uy nghi chờ đợi. Đối diện câu hỏi của sư phụ, La Phong kính cẩn bẩm báo rằng đã luyện thành tầng đầu tiên, chương vảy giáp của Diễn Thần Thất Biến. Dù chỉ với 800 năm khổ luyện, hắn mới chỉ hiểu rõ quy tắc mà chưa kịp nghiên cứu kỹ các bí pháp chiến đấu, nhưng nhờ thường xuyên luyện tập trảo pháp trong 3000 tinh không, hắn vẫn có thể trình diễn một cách tự nhiên. Khi nguyên lực trong cơ thể La Phong bùng phát, những vảy giáp với hoa văn thần bí mọc ra từ dưới da, khiến hắn hóa thành một hung thú hình người toát ra khí thế bá đạo của thú thần. Ngay sau đó, hắn thi triển chảo xé trời, tay phải đầy vảy giáp xé toạc không gian, sức mạnh khủng khiếp làm chấn động cả không gian. Một bóng chảo mơ hồ to lớn lao ra xé gió, khiến Hỗn Độn Thành Chủ lộ ra nụ cười hài lòng. Cuối cùng, La Phong chính thức trở thành đệ tử thân truyền thứ 32 của ông. Khoảnh khắc này với La Phong vô cùng trọng đại, trước sinh mệnh lâu dài và sức mạnh trí cao của Hỗn Độn Thành Chủ. Dù hắn vẫn còn yếu ớt, nhưng nhờ vào nỗ lực và thiên phú của mình, đã giành được sự công nhận quý giá này. Vậy là toàn bộ video đến đây là hết rồi. Nếu bạn cảm thấy video này hay, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh. Đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tạm biệt.